Trước mắt anh em là một đoạn sông khá là lớn của sông Dàm Cỏ Tây. Khúc này là thuộc thành phố Tân An, tỉnh Long An. Đoạn sông này thì nó nằm trên quốc lộ 1A hướng từ dưới miền Tây đổ lên Sài Gòn, Bình Dương. Anh về miền Tây, đường quê nghe tiếng ai hò. Sông nước lăng tăng, buồn trôi theo anh trăng non. Cầu tre chiều quê cùng em ngắm hoàng hôn, buồn hắc buồn hiu mênh mông ngó đất trời. Anh về miền Tây tìm em đã lỡ chuyện đò, câu nói yêu thương giờ em quên hết sao em. Đò đưa lòng tôi giờ xa bến chiều ngắm hoàng hôn, bây giờ hiu quạnh mình anh.